Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tỉnh Lạng Sơn. Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Đài khí tượng thủy văn Lạng Sơn, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây, dự báo các khu vực có nắng nóng diện rộng, có nơi xuất hiện nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt. Nhiệt độ trong ngày phổ biến từ 24 đến 35 độ, độ ẩm giảm thấp chỉ còn từ 45 đến 50%, tạo cảm giác hanh khô. Riêng tại khu vực vùng núi cao Mẫu Sơn, nhiệt độ duy trì từ 20 đến 27 độ, kèm theo gió Nam cấp 4 đến cấp 5. Quý vị lưu ý do hiệu ứng từ mặt đệm đường nhựa và bê tông, nhiệt độ thực tế ngoài trời có thể cao hơn mức dự báo từ 1 đến 2 độ. Đặc biệt trong khung giờ từ 11 đến 16 giờ, cường độ tia cực tím sẽ ở mức rất cao. Quý vị hãy nhớ bổ sung nước thường xuyên và trang bị đầy đủ áo khoác, mũ nón, kem chống nắng để bảo vệ sức khỏe khi lưu thông trên đường. Và tiếp theo sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn tỉnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.